Bước vào công viên ở giữa thủ đô mà nhiều người ngỡ như là khu vườn bỏ hoang. Gà chạy quanh sân, góc nào cũng thấy chó thả rông. Đi bộ hay xe đạp đều có thể gặp tai nạn. Mấy cháu học sinh lấy liền đúng cái chỗ này, thế là rơi cả người cả xe xuống đấy. Cái hồ sâu như thế mà nó tụt xuống mà như thế là nó cứ nằm chắc thế thì không ai lôi dây lên được. Nó xuống cấp nhiều quá, rất nhiều người ngã chứ không phải là riêng tôi ngã đâu nhá. Các cái đường này cũng nên sửa lại đi một tí chứ không có đi nguy hiểm đó. Nhiều thứ nguy hiểm hơn, xuống cấp hơn đang tồn tại ở đây. Những hỏng hóc không thể sửa chữa, sai phạm nghiêm trọng về quy hoạch, quản lý xây dựng kéo dài. Một phần nguyên nhân được cho là bởi công viên đang có quá nhiều đầu mối quản lý. Ví dụ như hồ nước thì là công ty thoát nước. Ví dụ như là các cái sân vườn, đường dạo, cây xanh, thảm cỏ thì là thuộc về công ty trách nhiệm ở công ty cây xanh. Và một số những cái nhà công trình khi mà công ty công viên và công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên dịch vụ tuổi trẻ họ có cái liên xanh liên kết thì cũng các cái sở hữu thì các cái đơn vị này họ cũng vẫn đang quản lý, cũng rất nhiều các cái đơn vị quản lý ở đây. 3 năm trước, thanh tra thành phố đã có kết luận thanh tra toàn diện về quá trình hình thành, thực hiện dự án, quản lý sử dụng đất, xây dựng công trình trong công viên tuổi trẻ. Nhưng đến nay, Hà Nội chưa có văn bản nào chỉ đạo việc xử lý sau thanh tra. Có lẽ cũng đã đến lúc cần phải giải quyết dứt điểm tình trạng này. Phải có một cái đơn vị mà có đủ năng lực để quản lý một cách toàn diện. Song song đó là điều chỉnh cái quy hoạch theo cái hướng tạo một cái công viên có cái tính chất mở để mà người dân được thụ hưởng ở toàn vẹn các cái giá trị ở trong công viên. Nếu nó là công viên của nhà nước thì nên làm thế nào cho nó đúng nghĩa chữ công viên. Một công viên đúng nghĩa không thể có khu vui chơi ngập trong bùn đất, cũng sẽ không thể có con sông đào mà cá lớn, cá bé đều không sống nổi. Vậy mà chưa ai đứng ra chịu trách nhiệm hay phải chịu trách nhiệm về tất cả những sai phạm đã tồn tại.